Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà chương 6 của hồi ký Đường đi không đến, tác giả Xuân Vũ. Bây giờ xin mời mọi người lắng nghe. Trời sáng lúc nào tôi cũng không rõ nữa. Tảng nặng bóng đêm đã được bàn tay kiều diệu của hóa công nhấc đi mà đặt vào chỗ khác, không phải trên ngực tôi, để cho trái tim tôi đập thông thả hơn. Thì tôi biết rằng tôi chưa chết. Cái chết vừa là kẻ thù, vừa là bạn thân của tôi, đã đeo đuổi, ve vãn, rình mò tôi suốt đêm qua. Cuộc sống đối với tôi bây giờ có nghĩa là chịu đựng cái chết dần mòn. Tôi sung sướng lại vừa đau khổ, nhận thấy mình còn sống. Một vật vàng vàng như màu ký ninh pha loãng, có lẽ là ánh nắng. Tôi còn nhận thấy cả màu xanh của lá cây và những bọt nước dưới chân suối. Đột nhiên, tôi thèm một cái giò gà, không phải là cái giò gà của lão Tào Tháo ban cho Âu Dương Tu, mà là cái giò gà thật sự, đã luộc rất mềm trong cháo, nấu bằng gạo mới thơm phức. Chao ôi, cầm nó lên mà cạp, vừa gặm vừa nhai da nó, vừa dai vừa giòn, nếu có kèm thêm một ít lá rau răm thì ngon tuyệt. Tôi mới hiểu vì sao anh chàng Hồng Quân trong truyện Số phận một con người của Cholokho bị quân Đức bắt làm tù binh đã đưa hai tay nhận lấy một mẩu xương do một tên sĩ quan Đức từ bàn tiệc ném ra và ngoạm lấy, cạp lấy từng mẩu thịt còn sót lại một cách ngấu nghiến. Tiếng nói chua lòm của cô sướng ngôn viên như một thứ độc dược đã tiếp sức với những ổ vi trùng tàn phá cơ thể và cân não tôi và làm cho chúng cứ mỗi giây nhão ra gấp triệu triệu lần. Tôi ăn Tết ở Hà Nội cách đây hơn 4 tháng. Tôi ra đi giữa mùa xuân và cho đến bây giờ mùa xuân hãy còn kéo dài. Những ngày qua còn để sót lại trong trí óc tôi một mớ ký ức hỗn độn về những núi đồi, rừng rậm, trảng trống, suối sâu, dốc cao, sông rộng, về những chặng đường ghê gớm nhất, kỳ cục nhất, tàn nhẫn nhất, bất ngờ nhất, khó hiểu nhất, đói khát nhất của cả loài người từ tạo thiên lập địa cho tới nay. Tôi cố ngồi dậy, cơ thể tôi ruỗng nát như cái bọng của cây bần, trong có một con chim cú làm tổ, và thỉnh thoảng báo hung tin cho xóm làng. Không hiểu bằng cách nào tôi đã ngồi dậy được, hai tay tôi nắm hai mép võng, rung rung như con chim đại bàng, rã cánh trong bão táp, vừa đáp xuống một ngọn cây quá yếu mềm. Nước mưa từ người tôi chảy xuống ròng ròng. Tôi có hay đâu, suốt trận mưa đêm qua, cái võng kaki của tôi trở thành cái bồn nước, ngâm cả người tôi giống như cái bồn chứa nước đá của bác sĩ Tôn Thất Tùng, ngâm bệnh nhân cho xuống nhiệt độ trước khi đưa họ lên bàn để giải phẫu tim. Vâng, trái tim của tôi không cần phải giải phẫu, mà cần phải thay đổi cả trái tim khác. Chiếc radio không còn kêu nữa, cô sướng ngôn viên chắc mặc áo hồng vệ binh đi đến nhà chủ tịch Lưu Thiếu Kỳ mà tiếp tục tấn công vào nhà ông ta bằng cách mắc hàng trăm chiếc loa phóng thanh chung quanh. Mãi về sau tôi mới đọc thấy chi tiết này trên tờ báo ngoại quốc. Ở đây là văn điển của tôi, một cái văn điển không mộ chí, kéo dài hàng ngàn cây số mà mỗi tấc đất là một lóng xương. Không hiểu sao tôi không muốn gọi Thu, có lẽ vì lòng tự ái của một thằng đàn ông, hay vì tôi muốn so gương với thần chết lần cuối cùng. Tôi đã xuống tận bờ suối và ngồi trên một phiến đá, mặt nước tương đối phẳng lặng. Tôi nhìn xuống thấy đáy nước trong veo, đàn cá nhỏ lội thảnh thơi, nhưng bất giác tôi đưa tay khuấy nước lia lịa, làm nước tóe cả vào người tôi. Tôi ôm mặt kêu lên, kinh hãi, tôi lặn người ra, hóa đá, tôi đã nhìn thấy một con ngợm ở dưới đáy nước, đang nhìn lại tôi chòng chọc. Con ngợm đó giống hệt như tôi, nó là em tôi,
hay là anh tôi cũng nên. Không, nó không là ai khác cả, nó chính là tôi đã dội chiếu bóng hình xuống đấy. Chập sau, tôi lặng lẽ trở về liều, trút nước trong võng ra và không đủ sức để vắt khô võng. Tôi đành nằm vật ra trên chiếc võng ướt với bộ đồ ướt vừa nước mưa vừa nước suối. Ánh nắng hiện lên một cách hà tiện và dè dặt qua những kẹt cây, đầu óc tôi tỉnh ra dần. Tôi căm giận những tên nói dối, chúng nói dối đã thành nghề, chúng nói dối đến mức độ không còn phân biệt, đâu là thực, đâu là giả nữa. Chúng lừa mọi người và sau cùng chúng phỉnh gạt chính bản thân chúng nó. Nắng lên, làn da tôi ấm ấm, tôi có cảm giác nhẹ nhàng nhưng ghê ghê rờn rợn. Quả thật, cơn sốt dài liên miên trong mấy ngày qua đã làm tôi thay đổi cả sinh lý lẫn tâm lý. Tôi khẽ đưa tay thọc vào chiếc ba lô trên đầu võng để lấy ra chiếc gương soi để xác định lại một lần nữa những gì đã làm tôi kinh hãi lúc tôi nhìn xuống lòng suối lúc nãy. Tôi khẽ lau chiếc gương tròn vào ngực và nâng nó lên mặt. Tự nhiên tay tôi rụng rời, tôi đánh rơi chiếc gương con xuống đất. Mắt tôi tối sầm lại, tai tôi nghe ù ù như có hàng trăm chiếc phi cơ vút qua. Trời đất xoay vần, dưới chân tôi như sắp sụp xuống, gương mặt của tôi mà tôi tưởng không phải là của tôi, không bao giờ một cái khuôn mặt trước kia như vậy. Giờ đây lại hóa ra như thế được. Nhưng đau đớn thay, nó chính là của tôi, cái gương mặt ấy, vì chả lẽ nó là của ai cho được khi mà tôi đưa chiếc gương ngay lên mặt tôi. Nhưng nếu đó thật là gương mặt của tôi thì làm sao tôi hiểu được. Điều tôi nghĩ đến trước tiên là sự mong nhớ của cha mẹ tôi. Nếu cha mẹ tôi biết rằng tôi nằm giữa rừng và lâm trọng bệnh như thế này, thì cha mẹ tôi sẽ làm gì? Tôi có thể chết âm thầm, chết vô danh, vô nghĩa lý, nhưng còn những người sống sẽ nghĩ gì khi biết con cháu mình, chồng cha mình đi giải phóng miền Nam? Sự giải phóng không ai mong đợi mà lại ra thần hồn đó. Tôi không có ý định nhặt chiếc gương lên nữa vì nó làm tôi sợ hãi. Nó làm tôi trông thấy rõ gương mặt kỳ dị của tôi, cho tôi thấy rằng chỉ qua một đêm mưa và một cơn sốt, tôi đã bạc hết nửa mái đầu. Nhưng đây không phải chỉ là một cơn sốt tầm thường, một cơn sốt hơn mọi cơn sốt. Cơn sốt vàng ký ninh, cơn sốt đỏ của những nốt mũi đốt, cơn sốt của thế kỷ 20, cơn sốt của lòng tin và sự đổ nát, cơn sốt của chủ nghĩa và sự suy đồi trông thấy, cơn sốt của những tượng đá có hồn và cái hồn đó đã vụt bay mất. Cơn sốt của những canh bạc mù quáng, cơn sốt của chủ nghĩa cá nhân và những bài giáo điều, cơn sốt của những con vẹt ăn phải quả dại, giờ bỗng nhiên câm mồm, cơn sốt của những bào chúa khoác áo thánh thần, cơn sốt của những kẻ khố rách áo ôm đang lóa mắt vì một cái thiên đường tự vẽ ra trước mắt. Cơn sốt của những đứa trẻ con ngây thơ bị lường gạt quá dễ dàng. Cơn sốt làm nóng bức cả loài người. Cái cơn sốt đã làm nhơ uế không gian bằng một thứ bụi phóng xạ đặc biệt. Một cơn sốt như thế đó đã dán vào tấm thân còm cõi kiệt sức của tôi. Tôi bỗng nghe tiếng hớt hải của Thu. Anh ơi, ghê quá, eo ơi. Tôi trông thấy Thu vừa đi vừa bưng kính lấy mặt và lảo đảo bước vào liều rồi rơi phịch xuống võng. Tôi hỏi, cái gì mà ghê gớm thế? Có một người chết. Tôi nghe như có một làn gió vút qua gáy tôi. Tôi nghĩ có lẽ một người nào đó chết vì sốt, vì cơn mưa dầm đêm qua. Cho nên tôi không hỏi tới nữa, bởi vì chết như thế là thường. Thu nằm im một chập rồi lại kêu lên. Eo ơi, em sợ quá. Cái gì vậy chứ? Đã bảo là chết mà, anh thật. Chết là hết khổ thế thôi. Nhưng ở đây kỳ cục lắm. Thu lại im một chốc rồi hỏi tôi. Đêm qua anh có nghe cây đổ không? Anh mê man không nghe gì ráo.
Sự thật thì tôi có nghe nhưng tôi đã quên. Em không nghe cây đổ, mà sáng ra lại có người chết vì cây đổ. Eo ôi, khiếp quá đi mất. Tôi nghĩ đến cảnh tượng cái cây đè lên một anh bạn nào đó, chết như thế thật là oan, thật là khủng khiếp. Nhưng không phải như vậy, Thu nói. Cái nhánh cây tách ra như một lưỡi kiếm và cắm thẳng xuống. Eo ơi, khiếp quá. Tôi kêu trời và lặng thinh, còn Thu có lẽ đã vượt qua cơn sợ hãi, cho nên nàng ngồi dậy và kể tiếp một cách tỉ mỉ. Cái cây cắm ngay bụng anh ấy, như người ta xiên cây lụi qua mình một con nhái và cắm luôn xuống đất. Bây giờ anh ấy bị dính cứng đó, không biết làm sao gỡ ra. Kẻ thì bàn phải đào đất rất sâu mới lấy xác anh ta lên mà chôn được. Kẻ thì bảo nên đốn ngang nhánh cây đi mà kéo anh ta lên. Cái nào cũng có lý, nhưng ở đây không ai có cuốc có dao để có thể làm những việc đó cả. Thế nhánh cây có to không? Tôi hỏi. Bằng cái cột. Úi trời, nát đôi rồi còn gì nữa. Thu tiếp. Còn một nhánh khác rơi xuống làm đổ tăng của một anh nằm bên cạnh, nhưng nó cong như cầu vồng, cho nên anh kia không sao cả. Cái phần giữa của nhánh cây vừa chạm anh ta thì hai đầu đã đụng đất, cho nên nó không xuống được nữa, không chết nhưng hồn vía anh ta mất hết. Khiếp thật. Sống thì thê thảm, mà chết thì khủng khiếp. Sống thì lây lất thiếu thốn đói khát, còn chết thì kỳ cục vậy đó. Thu bảo, anh đi lại xem một chút đi. Xem để làm gì? Tôi nói, vấn đề là mình nên rút kinh nghiệm, nên mắc võng xa những cây lớn. Thu nói, em tưởng tượng cái nhánh cây từ trên cao rơi xuống như trời giáng, thế mà rơi trúng mình thì còn gì thân thể. Đi giữa rừng em thấy mình nhỏ bé, bất lực và nhục hết ý chí, nhất là không tự chủ được. Tôi lặng thinh. Thu nói đúng và đầy đủ quá về cuộc sống ở rừng. Nhưng bây giờ tôi phải lo liệu mà đi, vì cái thiên chức của tất cả mọi người trên đường này là đi với ý thức chân cứng đá mềm, hẳn hoi chứ đâu phải chuyện thường. Cuối cùng tôi nhặt chiếc gương lên, rồi cuối cùng tôi cũng bỏ nốt cái ý định không xem mặt tôi nữa. Nghĩa là dù sao tôi cũng phải xem lại cho kỹ cái mặt của tôi để biết rõ hiện nay mình ra làm sao. Thật là một điều ghê gớm. Tôi nghiêng đầu ra mép võng, tóc tôi rủ theo cái cử động ấy. Chiếc gương đang nằm dưới đất tròn trịa, in hình một lõm trời tròn. Nhưng cái lõm trời ấy bị tôi án mất ngay. Khổ cho tôi phải trông thấy mặt tôi, mình trông thấy mặt mình mà phải khổ. Trên đời này có ai từng biết cái nỗi khổ đó như tôi không? Loáng thoáng tôi trông thấy gương mặt tôi hay gương mặt nào hao hao giống tôi chẳng hạn. Tôi phải thu hết những mẫu can đảm rơi rớt còn lại của tôi để nhặt chiếc gương lên. Tôi nghi ngờ sự phản ánh trung thực của chiếc gương. Tôi lau nó vào ngực rồi đưa lên mắt. Tôi lại lau khô nó lại lần nữa, lần này thì lâu hơn. Tôi lại đưa chiếc gương lên mắt. Dù tôi đã biết trước mặt mũi của tôi mà tôi vẫn cứ ngạc nhiên như thường. Than ôi, tiếng kêu than thầm lặng đau đớn thống thiết từ trong thâm tâm tôi, nhưng chẳng ai nghe thấy ở giữa chốn rừng sâu hoang dại này. Tôi không muốn kêu to lên, tôi chỉ muốn dìm nó xuống để mà lắng nghe mọi nỗi đắng cay chua chát. Hồi bắt đầu ra đi, tôi cân đúng 73 kg, nay không còn bao nhiêu. Khi xưa tôi đi nặng phục phịch, anh em bảo như vịt sim, bây giờ thì cũng nặng nề nhưng không phục phịch nữa mà nhẹ nhõm như một cái que tre. Tôi không đánh rơi chiếc gương nữa mà tôi muốn nhìn mãi vào gương mặt tôi, buồn thật. Giá như cha mẹ tôi ở miền Nam biết tôi ra thân thể này thì với giá nào ông bà cũng đem tôi về nhà hay về đâu cũng được, miễn là rời khỏi con đường danh tiếng này. Tôi không hiểu vì sao tôi gầy nhanh thế, mặt mũi hốc hác hơn cả mặt người ốm liệt giường. Tóc bù xù, rối nùi như tổ quạ dài xuống phủ kín cả mép tai.
Ở đây không có cái gì cả, chỉ có một cái thừa thãi, đó là sự vô lý. Tôi thấy nó có sự vô lý đã đi đến mức cùng cực của nó. Không ai có thể giải thích được nữa, không ai có cái gì vô lý hơn nữa. Tôi thấy thương thân, tủi phận và oán ghét đủ thứ trên đời, nhất là oán ghét những thằng hiện đang phè phỡn ô tô, nhà lầu, luôn luôn chủ trương đánh nhau bằng tay người khác. Nhưng đến tiếng súng cũng không nghe thấy, đừng nói chi cầm súng. Con cháu họ, đứa thì đi Nga, đứa đi Tàu, đi học để sau này về làm cha thiên hạ. Còn lũ con cái bần của nông thì cứ lùa vào con đường vinh quang này, như người ta ném những que củi vào lò lửa không thương tiếc. Tôi cũng từng biết hoàn cảnh vui vui của một bà già được mệnh danh là đồng chí cách mạng 30-40 chi đó. Mụ này thấy không có chồng mà lại có 2 con, một con gái hư hỏng nát bét cả Hà Nội ai cũng rõ, dắt trai vào nhà ăn bồ câu hầm với cao ly sâm như người ta hầm với củ cải. Còn một thằng con trai thì chán ghét cái cảnh giàu sang bất chính của gia đình, nên đang đi học lại đùng đùng xin về Nam chiến đấu. Bà mẹ anh ta nghe tin con xung phong cảm tử như vậy, thay vì mừng rỡ hân hoan, thì chính bà ta là một cán bộ rất cao cấp và lại là người miền Nam nữa, nhưng bà ta lại rất đau khổ. Bà không biết nói với ai, bà ta muốn ngăn đứa con mình lại, nhưng làm sao ngăn nó trong khi bà ta đang hô hào cho ai nấy cùng thi hành chủ trương giải phóng miền Nam của Đảng. Mẹ bảo con chuyện gì cũng có thể được cả, nhưng còn việc này thì bảo làm sao? Con nó sẽ phản đối, mà nó có đầy đủ lý do để phản đối thì mới trả lời với nó ra làm sao? Bà ta cũng thông minh, bà ta chạy lên nhờ một ông lãnh tụ có uy tín hơn bà, gọi con bà tới và đem cái sự du học Đức Tàu Nga mà nhử nó. Bà ta lại đem thêm những gian nan chết chóc của chiến trường miền Nam ra nói cho nó nghe để làm sự tương phản với cuộc sống nhung lụa của một du học sinh. Nhưng tội thay, con bà là một đứa trung thành với chính sách của Đảng, nhưng đối với bà, nó lại là một đứa ngỗ nghịch. Nó đã bỏ bà quẩy ba lô mà gia nhập Trường Sơn để đi giải phóng miền Nam. Nhưng than ôi, mặc dù trong ba lô của cậu con cưng đó có hàng ký lô sâm cao ly, củ nào củ nấy to bằng củ cải, cậu ta vẫn chết bằng cơn sốt ác tính. Chuyện đó đã xảy ra cách đây vài tháng ở quãng đường tôi đang nằm. Chương 6 xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng và 19 giờ tối mỗi ngày. Xin chào.